Có một đại hào kiệt từng nói rằng Không làm mà đòi có ăn đầu quẩy, ăn cơm. thế nhưng em khẳng định luôn là vị ấy sai rồi nhá. Đấy là vì người ta chưa biết đến công nghệ hàn tự động laser của nhà Gehung thôi. Lý do vì sao à? Vì đây là giải pháp hàn tự động hoàn toàn. Anh em không cần phải trực tiếp cầm súng hàn, không cần đổ mồ hôi, xối nước mắt. Công việc duy nhất của anh em là đặt sản phẩm vào vị trí, bấm nút vận hành và để robot tự thực hiện những đường hàn laser trắng sáng, chuẩn xác đến từng mi đến ly đến mét. Trong khi anh em nghỉ ngơi, máy vẫn làm việc xuyên ngày đêm, tạo ra năng suất gấp 10 lần thợ thủ công. Đấy, rõ ràng là không làm mà vẫn có sản phẩm chất lượng để thu tiền về túi. Thời buổi này, muốn giàu là phải dùng cái đầu và công nghệ. Anh em muốn bứt phá doanh số, hãy sở hữu ngay siêu phẩm Gehung, bảo hành 18 tháng, bàn giao công nghệ tận xưởng cho anh em. Liên hệ ngay em chàng nhé.